Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 94, sau một hồi chiến đấu với con Huyền Quy, bằng vào sức mạnh của mình, Thạch Hạo rất nhanh đã tẩn cho nó một trận ra trò. Tiếp theo, bởi vì thấy được con rùa này khá hữu dụng, bởi vậy Thạch Hạo đã quyết định thu phục nó và để nó làm tọa kỵ cho mình. Không chỉ vậy, Thạch Hạo còn đặt cho nó cái tên Tam Hắc, nghe rất buồn cười. Vì thế, mọi người ở đây nghe xong cũng phải bật lên những tiếng cười lớn. Còn Thạch Hạo, sau khi thu phục được con rùa đến kia, anh ấy nhân tiện cũng hỏi nó vài điều về thượng giới. Tiếp theo, anh ấy cũng nói với mọi người mục đích mà mình tới đây. Cuối cùng, trao đổi với mọi người vài chuyện. Tiếp theo, Thạch Hạo liền cùng mọi người nhảy lên lưng Tam Hắc và rời đi khỏi nơi này. Điểm đến của mọi người là một dãy núi được bao phủ bởi những lớp sương mờ, đó chính là Nam Vấn Thần Sơn, nơi chôn cất của thần linh. Tuy nhiên, trong quá trình mọi người di chuyển, đột nhiên một âm thanh giản nua cũng liền vang lên, khiến mọi người đều phải giật mình. Tiếp theo, khi mọi người đáp xuống, xuất hiện trước mắt mọi người lại là một lão giả. Theo lời ông ấy, bản thân mình trước đây đã nhen nhóm thần hỏa. Thế nhưng, vì để tránh kiếp nạn, bởi vậy, ông ấy đã tự phế đi tu vi của mình. Chính vì thế, mọi người mới không cảm giác được cơ thể của ông ấy. Cuối cùng, sau một hồi nói chuyện, biết được ngộ tính của Thạch Hạo rất tốt. Bởi thế, trước khi anh ấy rời đi, vị lão nhân kia đã tặng cho Thạch Hạo một khối Hoàng Văn Thạch. Có nó, Thạch Hạo có thể dung nhập cùng chế đi bất diệt kim thân và gia tăng sức mạnh cho nó. Còn Thạch Hạo cảm ơn vị lão nhân kia một tiếng. Sau đó, anh ấy cùng mọi người liền đi tới Tây Sơn Giới. Và rất nhanh, sau một quãng thời gian ngắn di chuyển, Thạch Hạo cùng mọi người cũng tới được điểm đến mà mình cần. Sau đó, khi mọi người đáp xuống, ngay lập tức mọi người đã liền gặp phải rất nhiều điều kỳ lạ đến đáng sợ. Tiếp theo, chậm rãi di chuyển về phía trước, mọi người lại gặp được một cái cây cổ thụ, nó chính là thiểm điện thụ. Theo như mọi người biết được, nếu như ăn quả của nó thì có thể phát ra được thiểm điện, còn có cơ duyên rất có thể sẽ luyện được pháp tắc lôi đình. Bởi vậy rất nhanh, con Huyền Quy kia đã ngay lập tức thu được 4 quả thiểm điện rồi sau đó lùi lại phía sau. Thế nhưng, nương theo 4 quả thiểm điện bị hái mất, trên cái cây kia, 4 con sâu vàng mang theo thiểm điện cũng lập tức lao theo tấn công. Nhanh chóng cảnh báo mọi người, sau đó một tầng phòng ngự từ người Thạch Hạo cũng liền mở ra, bao trùm mọi người ở tại bên trong. Nương theo đó, khi 4 con sâu vàng kia lao trúng người Thạch Hạo, nó cũng liền phá tan lớp phòng ngự mạnh mẽ kia, khiến nơi đây rung động liên hồi, mọi người ở bên trong cũng không khỏi kinh ngạc. Cuối cùng, khi mọi chuyện qua đi, mọi người cũng liền bàn với nhau về 4 quả thiểm điện mà mình vừa mới hái được. Rất nhanh, sau một hồi trao đổi, cầm lấy nó trong tay, con Huyền Quy kia đã liền định cho vào miệng của mình. Thế nhưng đúng lúc đó, Thạch Hạo đã ngăn nó lại. Sau một hồi suy tính, cầm khối thiểm điện kia trong tay, anh ấy quyết định sẽ tự mình thử nghiệm trước. Bởi vậy, ngay lập tức, Thạch Hạo đã liền ngồi xuống, sau đó cho quả thiểm điện kia vào trong miệng mình và bắt đầu luyện hóa nó. Nên theo quá trình Thạch Hạo luyện hóa, nơi này cũng liền phát sinh dị động, mặt đất nơi đây rung động liên hồi khiến tất cả không khỏi sợ hãi. Thế nhưng, có chuyện còn tồi tệ hơn nữa cũng xuất hiện. Trong quá trình Thạch Hạo còn đang hấp thu khối thiểm điện kia, ở bên ngoài, một con bạch hổ vương đã ngay lập tức tiếp cận mọi người. Sau đó, con hung thú kia gầm lên, nương theo đó, một đòn công kích tỏa ra một màu vàng rực, ngay lập tức phóng đến người của Thạch Hạo. Thế nhưng rất may, Thạch Hạo lúc này cũng đã vừa hoàn thành quá trình luyện hóa. Nương theo đó, từ trên người anh ấy, một khối cầu tỏa ra một màu vàng rực đã tỏa ra tạo thành một tầng phòng ngự, đang ngay lập tức bao phủ mọi người ở bên trong. Sau đó, nương theo vị trí trung tâm quả cầu kia, Thạch Hạo cùng mọi người đột nhiên biến mất và xuất hiện ở một nơi khác. Thì ra, Thạch Hạo trong lúc nhập đạo, cơ thể còn suy yếu, bởi vậy anh ấy không muốn chiến đấu cùng đám hung thú kia. Sau đó, Thạch Hạo cũng liền nói cho mọi người biết về công dụng của lần hấp thu vừa xong của mình. Con rùa kia vô cùng thích thú. Ngay lập tức, nó cũng liền cầm lấy quả thiểm điện và bỏ vào mồm của mình. Thế nhưng, khi vừa cho vào, nó đã liền bị lôi điện đánh xuống. Nương theo đó, thân thể nó dựng lên, toàn thân đều bị đánh cháy đen đến hết sức thê thảm, khiến nó cũng không dám làm liều nữa. Tuy nhiên rất nhanh, sau khi Huyền Quy luyện hóa không thành công quả thiểm điện kia, con bạch hổ vương đã lại một lần nữa xuất hiện và dẫn theo đám hung thú lao tới hướng về phía Thạch Hạo cùng đồng đội của mình. Đến đây thì hết tập 95 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.